Xin chào mừng tất cả anh em đam mê túc cầu đã quay trở lại với kênh. Jurgen Klopp, không nghi ngờ gì nữa, là một trong những huấn luyện viên xuất sắc nhất thế giới. Ông ấy từng đưa Mainz lần đầu tiên lên chơi ở giải đấu cao nhất nước Đức, rồi sau đó biến Dortmund từ một đội bóng tầm trung trở thành một thế lực liên tục giành cúp. Vài năm sau, ông lại tái lập thành công đó, đưa gã khổng lồ đang say ngủ Liverpool trở lại đỉnh cao vốn có. Dưới bàn tay của Klopp, cả Dortmund và Liverpool đều thể hiện một phong cách chiến thuật độc đáo. Lối chơi của hai đội vừa có điểm tương đồng, lại vừa có những khác biệt đáng kể. Vậy, hệ thống chiến thuật của ông khi dẫn dắt Liverpool và Dortmund khác nhau ở những điểm nào? Video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu khám phá điều này. Về mặt sơ đồ chiến thuật, Klopp gần như kiên định với sơ đồ 4-2-3-1 trong suốt thời gian ở Dortmund. Còn tại Liverpool, sau nhiều thử nghiệm ban đầu, cuối cùng ông quyết định sử dụng sơ đồ 4-3-3 để giúp anh em dễ dàng hình dung lối đá của hai đội. Trong video này, các cầu thủ ở các sơ đồ khác nhau đều được giữ nguyên số áo. Như vậy cũng giúp chúng ta so sánh rõ hơn màn trình diễn khác biệt của các cầu thủ ở cùng một vị trí trong hai đội hình. Đầu tiên, chúng ta hãy cùng xem cách Liverpool tổ chức tấn công từ sân nhà. Lựa chọn số 1 trong khuôn gỗ của Klopp ở Liverpool là Alisson. Anh ấy là sự tương phản hoàn toàn về khả năng kiểm soát bóng so với Roman Weidenfeller ở Dortmund. Alisson kiểm soát bóng xuất sắc hơn Weidenfeller rất nhiều. Nhờ vậy anh ấy có thể thực hiện các đường chuyền ngắn nhuần nhuyễn hơn để bắt đầu các đợt tấn công từ tuyến dưới. Đây chính là một điểm khác biệt cốt lõi giữa hai đội. Chỉ cần nhìn vào biểu đồ giữ điều kiểm soát bóng liên tục trong 3 mùa giải của hai đội là thấy rõ. Tỷ lệ kiểm soát bóng trung bình của Liverpool tiệm cận 60%, trong khi 3 mùa giải cuối cùng của Klopp ở Dortmund, tỷ lệ này chỉ nhỉnh hơn 50% một chút. Màn thể hiện khác biệt của hai thủ môn đã minh chứng rất rõ điều này. Cả hai đội thường đều có những cầu thủ giỏi kiểm soát bóng hơn như Van Dijk và Hummels để làm chủ quyền kiểm soát bóng. Dù cả hai đều có thể linh hoạt luân chuyển bóng trên sân, nhưng họ thường bị ảnh hưởng bởi một yếu tố then chốt, vị trí của những cầu thủ nguy hiểm nhất trong đội. Ở Dortmund, những cầu thủ xuất sắc nhất của đội thường tập trung ở khu vực trung lộ, ví dụ như Gundogan, Shinji Kagawa, Kier, Sahin và Robert Lewandowski. Điều này hoàn toàn trái ngược với Liverpool. Những cầu thủ tốt nhất của Liverpool lại phân bổ chủ yếu ở hai biên, như Salah, Alexander-Arnold, Mane và Robertson. Điều này có nghĩa là ở Dortmund, Hummels thường cố gắng thực hiện những đường chuyền xuyên tuyến vào trung lộ, đưa bóng đến chân các tiền vệ tấn công hoặc hộ công ở khu vực trung tâm. Nếu gặp áp lực phòng ngự buộc phải phất bóng dài, họ thường chuyền thẳng cho trung phong Lewandowski, một tiền đạo có thể hình tốt và có thể làm tường khi cần thiết. Ngược lại, Van Dijk ở Liverpool không phải lúc nào cũng tìm cách xuyên phá hàng phòng ngự bằng những đường chuyền ngắn ở trung lộ, mà lại có xu hướng bóng ra biên cho những cầu thủ có tốc độ và khả năng đột phá, thường là bằng cách dẫn bóng thu hút cầu thủ đối phương áp sát, tạo ra khoảng trống ở phía sân đối diện, rồi thực hiện một đường chuyền dài vượt tuyến để cầu thủ chạy cánh bên kia có khoảng trống nhận bóng. Đặc điểm và vai trò của các hậu vệ cánh là một khác biệt lớn khác. Ở Liverpool, hậu vệ cánh bắt đầu tham gia vào việc tổ chức tấn công từ sân nhà, giúp luân chuyển bóng. Alexander-Arnold đặc biệt quan trọng ở khía cạnh này. Thậm chí đôi khi anh ấy còn bó vào trung lộ để phối hợp ban bật với các cầu thủ tuyến trên tấn công thẳng vào trung lộ. Tất cả điều này hoàn toàn khác biệt với Pizarro và Schmeichel ở Dortmund. Họ giống những hậu vệ cánh truyền thống hơn, chú trọng hơn vào việc giữ cự ly đội hình và chạy chỗ không bóng ở biên. Nhìn vào số liệu thống kê, hậu vệ cánh của Liverpool thực hiện trung bình nhiều hơn hậu vệ cánh của Dortmund khoảng 20 đường chuyền mỗi trận. Điều này cũng phản ánh rõ vai trò chiến thuật các hậu vệ cánh trong hai đội. Lối chơi chiến thuật ở khu vực trung tuyến cũng ảnh hưởng đến màn trình diễn của các hậu vệ cánh ở tuyến trên. Cơ cấu tuyến giữa của Liverpool cho phép họ kiểm soát được phạm vi không gian ngang rộng hơn trên sân. Hơn nữa, hai tiền vệ trung tâm, Henderson và Wijnaldum đều là những cầu thủ chạy không biết mệt và sẵn sàng hy sinh vì tập thể. Điều này đồng nghĩa với việc hai hậu vệ cánh của Liverpool có thể yên tâm dâng cao tấn công, vì họ biết rằng các tiền vệ trung tâm giàu ý thức phòng ngự sẽ lập tức bọc lót lấp đầy khoảng trống. Trong khi đó, Dortmund dù có hai tiền vệ phòng ngự, nhưng họ không thể kiểm soát được chiều rộng sân hiệu quả như Liverpool, bởi vì chỉ có Sven Bender là một tiền vệ phòng ngự đúng nghĩa. Người đá cặp với anh ấy là Gundogan hoặc Sahin đều là những cầu thủ kỹ thuật, nên khả năng bọc lót phòng ngự không phải là điểm mạnh của họ. Họ thường giữ vị trí nhiều hơn ở khu vực trung lộ. Điều này có nghĩa là không giống như các hậu vệ cánh của Liverpool cùng lúc dâng cao, hậu vệ cánh của Dortmund thường áp dụng chiến lược một trước, một sau để đảm bảo sự vững chắc cho hàng phòng ngự. Điều này cũng đồng nghĩa với việc trong giai đoạn phát triển tấn công, người tổ chức chuyền bóng chính của Dortmund là Gundogan từ trung lộ, còn với Liverpool, những người đẩy bóng lên chính lại là hai hậu vệ cánh Robertson và Alexander-Arnold. Tiếp theo, chúng ta hãy cùng xem khả năng sáng tạo tấn công và màn thể hiện tổng thể ở khu vực 1/3 sân đối phương của hai đội. Sự khác biệt về vai trò của các tiền vệ trung tâm ở Liverpool thể hiện rõ nét hơn. Tiền vệ trung tâm ở phía cánh có bóng thường có xu hướng lùi về khoảng trống giữa hai tuyến, sau đó tạo thành tam giác phối hợp với hậu vệ cánh và tiền đạo cánh. Trong khi đó, hai tiền vệ còn lại giữ vị trí sâu hơn. Ba tiền vệ trung tâm rất ít khi xâm nhập vào khu vực số 10 ở trung lộ, chỉ khi bị dẫn bàn, một trong số họ mới cố gắng đột phá vào vòng cấm. Lại, hàng tiền vệ của Dortmund luôn có một cầu thủ đá số 10 di chuyển tự do ở khu vực này. Hơn nữa, khi bóng ở vị trí cao hơn, Gundogan cũng sẽ tiến vào khu vực này để hỗ trợ tấn công. Điều này liên quan rất nhiều đến sự hiện diện của trung phong. Ở Liverpool, Roberto Firmino được sắp xếp đá vai trò số 9 ảo. Nhiệm vụ chính của anh ấy là lùi sâu về khu vực số 10 để nhận bóng, tạo không gian cho hai tiền đạo cánh băng vào vòng cấm tấn công. Nếu Firmino lùi về vị trí này nhận bóng, anh ấy thường cố gắng thực hiện đường chuyền quyết định cho đồng đội ở phía trên. Tuy nhiên, khu vực này thường có mật độ phòng ngự dày đặc, không gian bị thu hẹp nghiêm trọng. Do đó ba tiền đạo thường chọn cách tấn công trực diện vào vòng cấm thay vì dựa vào những pha phối hợp ban bật ngắn ở trung lộ. Ở Dortmund, họ có một trung phong truyền thống hơn là Robert Lewandowski, dù anh ấy cũng rất giỏi trong việc liên kết lối chơi.
nhưng Lewandowski thích khai thác khoảng trống phía sau lưng hậu vệ đối phương hơn. Mặc dù các tiền đạo cánh của Liverpool cũng thường xuyên xâm nhập vòng cấm, nhưng các tiền đạo cánh của Dortmund lại có xu hướng tấn công vào khu vực số 10 nhiều hơn, sau đó tạo không gian cho hậu vệ cánh chồng biên băng lên. Do đó, nhiệm vụ của Götze và Gundogan là tìm kiếm những kẽ hở trong hàng phòng ngự đối phương, sau đó chuyền bóng cho tiền đạo cánh bó vào trong hoặc Lewandowski để tạo cơ hội tấn công. Nhưng khi Marco Reus hoặc Götze ở vị trí đó, họ cũng có thể cố gắng tạo cơ hội cho Lewandowski. Tại Liverpool, đội bóng phụ thuộc nhiều hơn vào những quả tạt từ hai biên của hậu vệ cánh để tạo cơ hội cho ba tiền đạo xâm nhập vòng cấm. Vì vậy, những người tạo cơ hội tấn công chính của Liverpool là các hậu vệ cánh, trong khi ở Dortmund, những người tạo cơ hội tấn công chính tập trung ở trung lộ. Dortmund cố gắng xuyên phá hàng phòng ngự lùi sâu bằng cách tấn công trung lộ, đưa bóng đến chân Lewandowski. Ngược lại, Liverpool lại có xu hướng đi bóng vòng qua hàng phòng ngự lùi sâu bằng cách cho tiền đạo cánh có thêm thời gian bó vào vòng cấm tạo ưu thế về quân số, đồng thời để hậu vệ cánh kiểm soát bóng. Do đó, nhiệm vụ ghi bàn của Liverpool chủ yếu thuộc về các tiền đạo cánh, chứ không phải trung phong. Số liệu thống kê cũng chứng minh điều này, số lượng các quả tạt của Liverpool cao hơn đáng kể so với Dortmund. Giờ chúng ta hãy cùng so sánh phân tích lối chơi phòng ngự của hai đội khi không có bóng. Cả hai đội đều sẽ ngay lập tức cố gắng đoạt lại bóng sau khi bị mất quyền kiểm soát, để có thể nhanh chóng tổ chức phản công. Ở Liverpool, điều này thường được thực hiện bằng cách các tiền đạo cánh cắt đứt các đường chuyền ở biên, ép đối phương phải đưa bóng vào trung lộ, sau đó họ sẽ tổ chức vây ráp và pressing ở khu vực đó. Tại Dortmund, Lewandowski thường là người dẫn đầu hàng pressing tuyến đầu, sử dụng phạm vi phòng ngự rộng của mình để ngăn đối phương chuyền bóng vào trung lộ. Một khi bóng được đưa ra biên, Dortmund sẽ tổ chức vây ráp, sử dụng đường biên làm cầu thủ phòng ngự bổ sung, gia tăng áp lực lên người cầm bóng. Cả hai đội đều đã biến sân vận động của mình, Westfalen và Anfield, thành những pháo đài đáng sợ đối với đối phương.